Tôi là Võ Văn Trạch ở tổ 1 ấp 4 xã Bình Hưng Trung, Cao Lãnh, Đồng Tháp. Tôi có 10.000 mét vuông thì tôi có trồng xoài. Tôi chăm sóc xoài cũng đạt, mà mình sợ là ảnh hưởng sức khỏe. Bây giờ tôi xài thuốc bảo vệ thực vật á thì tôi có giảm 40%. Vì ảnh hưởng có cái mình cứ đúng theo khuyến cáo á, thì gà vịt mình chết hết. Thì cái hơi thuốc độc là mình phải đeo khẩu trang. Nhà tôi thì có nuôi 2 ô chuồng heo, phân ra là 3 ô chuồng heo nái, 3 chuồng heo thịt với 2 chuồng heo con. Tôi nuôi heo á, là tôi chú ý nhất là tôi sợ gây mầm bệnh, thì tôi phải sát trùng chuồng theo hàng tuần. Thì sát trùng thì cái thuốc thì bên thú y cho, rồi sau là tôi mới có mua là vôi bột, tôi rải vòng vòng chuồng heo và đường đi luôn. Tôi gần nhất là vô chuồng heo là tôi phải rửa giò sạch sẽ rồi tôi mới cho heo ăn. Thấy vậy là tôi không cần nhúng vôi. Nước cho heo ăn tôi sợ ô nhiễm, tôi giờ bơm vào thùng là tôi có lấy thuốc sát trùng lo vitamin B. Riêng heo con thì tôi có nấu nước chín trong vòng nửa tháng là để nguội lại cho nó uống. Nước cho heo tắm thì tôi gắn nước dưới sông tôi bơm thẳng lên à. Vì có ông bạn ông cũng đốc khoan giếng mà cuối cùng là mình dòm ổng thì ảnh hưởng bị dị ứng. Tại tôi tắm thường lại là nước dưới sông, tôi cũng lo sợ mà cuối cùng là tôi thấy nó cũng không sao. Tôi tới mùa lúa thì tôi mua tắm cám, tôi trộn với thức ăn đậm đặc, rồi tôi trộn với thuốc bồi dưỡng với tiêu chảy rồi của Sapa. Hiện bây giờ tắm cám nó mắc, nó tương đối với giá thức ăn công nghiệp, thì bây giờ tôi chuyển qua thức ăn công nghiệp là của Ái Nị á, thì nó có pha trộn thuốc đầy đủ giống. Thì cuối cùng là mình cho con heo ăn là 7 bao là nó vô tạ, còn các thức ăn khác là không, tôi nuôi là tới 8 bao lận. Vì ảnh hưởng con cái con heo, giờ mình lời có 300.000 mà mình thua người ta 1 bao là cái như mất lời. Tôi có nuôi 3 con heo nái mà tôi cho ăn thức ăn công nghiệp á, thì nó đang có bầu á, thường lệ là tôi cho ăn một ngày là 3 lần, mà một lần vậy là 3 lần trong ngày á thì nó 2 kg rưỡi. Hàng tháng thì tôi chích con heo nái á, là cho nó thuốc bồi dưỡng Catusan á, để cho nó bồi dưỡng con heo cho nó tốt. Một con heo nái nó trung bình khoảng 150 kg là tôi chích 5 cc. Thì tôi có nuôi heo thịt á, hàng tháng á, là tôi chích thuốc loại là Catusan. Con heo á, là khoảng trung bình 40 kg thì tôi chích một lần vậy là 4 cc hoặc 5 cc. Khi con heo bị bệnh, tại vì tôi coi thì không có bằng thú y, thì bây giờ tôi phải kêu thú y tới để chích thuốc cho nó rõ ràng hơn. Cách này khoảng 3 hôm thì trong bầy heo tôi là 13 con thì nó có ho mà tôi cũng không nên mua thuốc chích nữa, tôi cũng kêu thú y tới, thú y chích trong 2 ngày là hết luôn. Ví dụ tôi chích thuốc con heo nái sữa xong giao tinh đó, là tôi phải chích trước 10 ngày là chích tụ huyết dịch tả, tụ huyết trùng, phối thương hàn. Tôi mua thuốc trung bình tôi chích chứ tôi không có mua thuốc loại quá mắc, quá cao. Vì giá thành bây giờ nó không có lãi lời nhiều, rồi mình mới mua thuốc là trung bình thôi. Heo con thì nó thường bị tiêu chảy, thì mình có mua thuốc ngừa để mình sanh ra rồi là mình phải nhỏ thuốc từ con hết. Nuôi heo là tôi sợ nhất là cái bệnh tay xanh với lở mồm lâm móng. Mà tôi cũng nếu mà trong tỉnh mình á thì cho hay á thì tôi chích, còn thí dụ nó còn ở xa tỉnh khác thì tôi không có nên chích, bị ảnh hưởng là mình chích vô con heo mình mất sức. Ví dụ heo con á nó sanh ra rồi á là tôi 3 ngày là tôi chích sắt chứ bấm răng. 25 ngày sau á là tôi chích tụ huyết trùng, rồi 25 ngày sau á tôi chích dịch tả, rồi 25 ngày sau là tôi chích ở 5 ngày sau là tôi chích phốt thương hàn. Thì tôi nuôi heo đây á, thì tôi cũng sợ là ô nhiễm môi trường xung quanh, thì tôi có làm cái túi bioga. Thì tôi nuôi heo, tôi có thức ăn thừa thì có nuôi thêm là vịt với gà. Thì nuôi là để có khách đặng mình mần mình đãi khách, mình cuối cùng lại sau lợi có dư thì tôi cũng phải bán bớt. Con gà thì thường mình nuôi là mình không có cho nó lợi chuồng heo, vì ảnh sợ là sợ nó có cái nó mang mầm bệnh, mà cuối cùng lợi là nó thấy thức ăn thừa nó lợi nó ăn, mà cuối sau lợi nó lên nóc bụng nó đẻ,
nó đẻ mà cũng nó ấp là nó đạt. Nhà tôi thì có cái đàn vịt xiêm, thì tôi nghe thú y là nói là thuốc không có thuốc trị, thì tôi thường lệ là khoảng tháng nửa tháng là tôi có mua thuốc cảm cúm tôi trộn tôi ngừa nó. Còn cái hầm sạch thì tôi có làm với chuồng vịt, nó không có ảnh hưởng, vì tôi có nuôi cá dưới. Tôi là người nông dân lớn tuổi là tôi phải là chăn nuôi, vì 2-3 năm nay thì heo thì cái giá cả nó bấp bênh quá, nó không có lãi. Bây giờ mình cũng đang mơ ước là mình nuôi heo cái giá lên.